Đây là máy dập cắt thủy lực chữ C, dập đổ các cái hộp inox, hộp thép, có chày khối làm sẵn dạng chữ V. Đổ cắt sẽ tạo ra các cái chữ V ở hộp, sau đấy có thể bẻ gấp lại, không cần phải hàn, rất là đẹp. Mọi thông tin liên lạc với Hitech Việt Nam, hotline 0908 790 686. Còn đây cũng là một cái máy đột dập thủy lực chữ C. Đây, ta đang test trên cái ống phi 50 dày 20mm. Đột cắt thủy lực cắt rất là đẹp, mối cắt rất đẹp. Đấy, đột các cái lỗ hổng theo nhiều dạng chữ nhật, tròn để đưa vào cắt. Cái này chỉ cần làm chảy cối thôi.